Thưa quý thính giả, vào đầu tháng 5 năm nay thì Chính phủ đã ban hành Nghị định 97 quy định về cơ chế, chính sách ưu đãi đối với Trung tâm Đổi mới Sáng tạo Quốc gia NIC. Nghị định được ban hành khi một số nội dung về cơ chế, chính sách ưu đãi cho NIC và các tổ chức, cá nhân hoạt động tại đây cần một bước đột phá mới nhằm thúc đẩy các hoạt động khởi nghiệp sáng tạo và đổi mới sáng tạo tại Việt Nam. Nghị định 97 đã có hiệu lực từ ngày 5 tháng 5 và thay thế Nghị định 94 năm 2020 quy định về cùng nội dung. Liên quan đến cơ chế, chính sách ưu đãi đối với các doanh nghiệp hoạt động tại NIC, nhìn chung thì Nghị định 97 vẫn kế thừa các quy định tại Nghị định 94 năm 2020 và lược bỏ một số quy định không còn cần thiết do đã được quy định tại các nghị định khác. Tôi lấy ví dụ như quy định về ưu đãi đấu thầu cho doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo thì đã được lược bỏ tại Nghị định 97. Cụ thể hơn, tôi xin giới thiệu một số chính sách ưu đãi và cơ chế hỗ trợ nổi bật được áp dụng cho doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo và doanh nghiệp đổi mới sáng tạo hoạt động tại trung tâm. Đầu tiên là ưu đãi về tín dụng đầu tư. Theo đó thì các dự án đầu tư của doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo hoạt động tại NIC thuộc danh mục dự án được vay vốn tín dụng đầu tư của nhà nước. Nếu đáp ứng đầy đủ các điều kiện vay vốn thì được vay vốn tín dụng đầu tư của nhà nước. Đồng thời, các doanh nghiệp này cũng sẽ được nhận tài trợ, hỗ trợ, vay vốn và bảo lãnh vốn vay từ các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách hoặc một số cơ chế tài chính khác theo quy định. Bên cạnh đó, doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo và doanh nghiệp đổi mới sáng tạo hoạt động tại NIC sẽ được hỗ trợ trong một số hoạt động như là thực hiện các thủ tục hành chính trong quá trình nghiên cứu, đầu tư, kinh doanh và thương mại hóa sản phẩm dịch vụ, thực hiện các thủ tục về thị thực nhập cảnh, giấy phép lao động, cư trú, quảng bá, xúc tiến đầu tư và kết nối với hệ sinh thái đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp, đặt văn phòng, khu nghiên cứu, sản xuất, khu trình diễn công nghệ và được sử dụng phòng thí nghiệm, kiểm định, các phương tiện, tiện ích khác của NIC. Một ưu đãi nữa là khi đăng ký thành lập doanh nghiệp, các doanh nghiệp hoạt động tại NIC sẽ được cấp đăng ký doanh nghiệp trong thời hạn 1 ngày làm việc kể từ ngày cơ quan đăng ký kinh doanh nhận được hồ sơ đăng ký doanh nghiệp hợp lệ, đồng thời được ưu tiên thực hiện thủ tục xác lập quyền sở hữu công nghiệp trước thời hạn khi có yêu cầu. Doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, đổi mới sáng tạo hoạt động tại NIC cũng sẽ được huy động và nhận tài trợ từ các chương trình tài trợ nghiên cứu, đổi mới sáng tạo của nhà nước và các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân trong nước và nước ngoài theo quy định của pháp luật để thực hiện ý tưởng trên cơ sở khai thác tài sản trí tuệ, công nghệ, mô hình kinh doanh mới và có khả năng tăng trưởng nhanh, được hưởng các cơ chế, chính sách ưu đãi và các thủ tục hành chính thuận lợi theo quy định của pháp luật nhằm thực hiện hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp. Bên cạnh các quy định chính sách, ưu đãi và hỗ trợ, thì Nghị định 97 cũng thay thế, bổ sung thêm một số thuật ngữ chưa được quy định tại các văn bản pháp luật liên quan hoặc đã có quy định nhưng chưa rõ ràng, cần thống nhất, từ đó làm cơ sở xác định đối tượng được hưởng chính sách ưu đãi. Cụ thể, thay vì chỉ nêu định nghĩa về doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo như nghị định cũ, Nghị định 97 đã thay thế bằng định nghĩa doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo hoạt động tại trung tâm nhằm nhấn mạnh thêm về đối tượng áp dụng các chính sách ưu đãi liên quan đến NIC. Nghị định 97 cũng bổ sung thêm định nghĩa về doanh nghiệp đổi mới sáng tạo hoạt động tại trung tâm. Cụ thể, đây là doanh nghiệp hoạt động tại trung tâm có sản phẩm dịch vụ hoặc quy trình sản xuất kinh doanh mới hoặc được cải tiến. Có thể thấy, Nghị định 97 đã phân tích rõ hai đối tượng là doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo và doanh nghiệp đổi mới sáng tạo hoạt động tại NIC, từ đó giúp phân tách rõ ràng về mặt đối tượng áp dụng từng chính sách, hỗ trợ cụ thể. Ngoài ra, Nghị định 97 cũng bổ sung một số cơ chế ưu đãi mới cho trung tâm so với quy định cũ. Ví dụ như là người nước ngoài làm việc tại trung tâm sẽ không phải xin cấp giấy phép lao động cho một số trường hợp cụ thể, được phép khai thác tài sản công để cung cấp các dịch vụ ươm tạo, tư vấn, đào tạo, kết nối đầu tư, hỗ trợ khởi nghiệp theo chức năng nhiệm vụ được giao. Nghị định 97 đã tiếp tục hoàn thiện cơ chế, chính sách khuyến khích hoạt động khởi nghiệp sáng tạo, đổi mới sáng tạo và tạo cơ sở pháp lý thuận lợi hơn cho hoạt động của Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia, thúc đẩy sự hình thành và phát triển của các doanh nghiệp khởi nghiệp tại Việt Nam. Và để đảm bảo được quyền và lợi ích của mình, nếu quý thính giả là cá nhân, tổ chức hoạt động tại trung tâm, đặc biệt là doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo, đổi mới sáng tạo, nên nghiên cứu các quy định của Nghị định 97 và làm việc, trao đổi thêm với NIC cũng như các cơ quan đơn vị có liên quan nếu cần thiết để được hưởng các ưu đãi hỗ trợ đầy đủ nhất trong quá trình thực hiện hoạt động khởi nghiệp sáng tạo và đổi mới sáng tạo của mình. Tôi xin trân trọng cảm ơn các quý thính giả đã lắng nghe.